Rồi đây là model của cái sub này các bạn, nó là TRS AK15FA. Bởi vì cái thùng sub nó nặng quá, mình không thể bưng ra được nên mình phải ập nó lại. Ập nó lại, giờ mình dỡ cái thùng lên cho các bạn coi ha. Rồi, dỡ thùng lên đi. Đang khui đồ. Đây. Có giờ lấy cái đó ra chưa? Lấy gì anh? Cái trong lốp xe em á, lốp xe em á. Cho giờ em chạy qua lấy. Có lá dây chưa? Có dưới này nè. Các bạn TRS nó dùng cái loại gỗ rất là nặng. Các bạn ha. Biết ăn đâu. Lộn. Khui ra được rồi nè các bạn. Thì đây là cái mặt sau của nó nè. Đó. Rồi các bạn ha. Nó dùng cái chất liệu gỗ cao cấp nha các bạn. Mở ra rất là thơm. Thơm mùi gỗ. Rồi đây. Để mình nói sơ luôn, cái thương hiệu TRS là thương hiệu của Mỹ các bạn ha. Thương hiệu này rất là nổi tiếng, không những ở cái thị trường thế giới mà ở khu vực châu Á của mình cũng rất là nổi tiếng. Thì ở đây đó, các bạn coi đi, đường nét sắc bén ha. Rồi. Rồi các bạn ha, mình muốn giới thiệu cái bộ âm thanh này để cho các bạn đi live music nè, một ban nhạc khoảng 4-5 người mình đem ra ngoài trời chơi, mình chỉ cần hai cái loa Acti này thôi, hai loa Acti Behringer với một cái sub điện TRS, mình xách một cái mixer digital là mình làm được hết. Thì trong cái mixer digital này á, là mình sẽ có equalizer là crossover để điều khiển cho thằng này để nó đánh không có bass ha, dẫn đến cái loa nó không có rè, thì bass nó không có thì thằng sub nó sẽ làm việc này các bạn ha. Thì ở đây mình sẽ show cho bạn coi. Thật ra cái dàn âm thanh này nó rất là tiện dụng, mà mình cũng rất là thích, bởi vì tiêu chuẩn của nó rất là cao. Đây mình sẽ cho các bạn coi về cái crossover. Mình sẽ cắt ở đây master nè, đó đây là master nè các bạn ha. Master mình vô cái phần EQ thì mình sẽ cắt bỏ bớt bass đi ở trên cái loa của Behringer, mình cắt bớt bass đi. Đây. Còn sub thì mình sẽ sử dụng qua cổng ốc 4 nè, mình sẽ cho tất cả những cái đồng cấp của nó sẽ phát qua ở chế độ là boss nha các bạn, không ở chế độ pre nha, tại vì mình lớn nhỏ volume ở trên mixer đó thì cái sub nó cũng sẽ đi theo luôn. Nếu các bạn để chế độ pre thì nó sẽ tách biệt ra rồi các bạn ha. Rồi các bạn nào có nhu cầu live music cho ban nhạc hoặc là ra ngoài làm event thì mình nghĩ cái giải pháp này là cực kỳ tốt. Rồi, cảm ơn các bạn nha. Rồi mình demo, mình hát thử cái dàn âm thanh mình mới vừa test cho các bạn nghe ha. Mình hát thử coi nó hát sao ha. Sắp điện nè. Rồi với bộ âm thanh này. Rồi. Thế là anh quay bằng Đắp mổ cuồng tinh.
dùng cái mixer digital nha các bạn. Con qua đây mà. Lầu 1, 2, 5, 6. 2,000 people on the dance floor. Say sức vòng ban đầu yêu người thở mới đôi mươi em đang ngủ trăng tròn từng ngày qua phố áo em trắng cả đường về lá thư ước mộng hồng cho mối tình xanh như khúc hát ai đã gửi về để rồi là mỗi suy ngơ ra đi chẳng xa từ ngày em thấy áo đỏ dù non có ai lắc cả cõi lòng đều vững em bước bên